trước khi đi Séc. Huấn luyện viên Mai Đức Chung gọi 31 cầu thủ trong giai đoạn 1 của đợt tập trung tháng 8 trước khi đội tuyển nữ Việt Nam rút danh sách tập huấn ở Cộng hòa Séc. Ngày 16 tháng 8, Liên đoàn bóng đá Việt Nam công bố danh sách 31 cầu thủ lên tập trung. Huấn luyện viên Mai Đức Chung muốn rà soát chuẩn bị lực lượng sau khi ông quay lại làm huấn luyện viên trưởng của tuyển nữ Việt Nam. Ở đợt tập trung này, đội tuyển nữ Việt Nam có sự trở lại của Nguyễn Thị Vạn, than khoáng sản Việt Nam. Sau thời gian điều trị và phục hồi chấn thương, huấn luyện viên Mai Đức Chung cũng gọi một số cầu thủ trẻ lên tuyển. Nhiều vận động viên trẻ có sự biểu hiện tốt trong hai mùa giải vô địch quốc gia cũng như các giải đấu quốc tế ở cấp độ trẻ như Nguyễn Thị Kim Liên, Nguyễn Thị Thùy ở tại Trung tâm Thể dục Thể thao quận 1, Lâu Như Quỳnh, Thái Nguyên, Tạ Thị Thùy, Trung tâm huấn luyện Thể dục Thể thao Hà Nam đã được trao cơ hội. Bên cạnh đó, tiền đạo Huỳnh Như góp mặt trong danh sách lần này sau 25 thi đấu ở Bồ Đào Nha cho Lanh. Cô đồng ý quay lại thi đấu ngắn hạn 4 tháng cho câu lạc bộ nữ Thành phố Hồ Chí Minh nhưng chưa ký hợp đồng. Câu lạc bộ Than khoáng sản Việt Nam đóng góp nhiều thành viên nhất với 8 cầu thủ. Trung tâm huấn luyện Thể dục Thể thao Hà Nội có 7 người. Trung tâm Thể dục Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh và câu lạc bộ nữ Thái Nguyên TNT có 6 thành viên. Hà Nam có 3 cái tên. The 2080 General Education Program will start from the 2021 school year and by the O-level of the general with the implementing the education program. This is also the first year that students across the country will take the high school graduation exam and the university exchange according to the 2080 seminary student nationwide who take the 10th grade